Hãy chọn một đêm trời quang, đi ra khỏi ánh đèn thành phố và ngước nhìn lên bầu trời. Trừ vài hành tinh láng giềng, mỗi chấm sáng còn lại là một mặt trời xa xôi, có khi là cả một cặp mặt trời đang quay quanh nhau. Riêng dải ngân hà của chúng ta đã chứa khoảng 200 tỷ ngôi sao, và phần lớn trong số đó có hành tinh riêng. Nhân con số ấy với hàng nghìn tỷ thiên hà ngoài kia, xác suất để chỉ mình trái đất có sự sống trở nên nhỏ đến phi lý. Vậy mà, khi chúng ta hướng những chiếc kính khổng lồ lên trời và lắng nghe, vũ trụ chỉ trả lời bằng một thứ duy nhất: sự im lặng. Hơn 70 năm trước, giữa một bữa trưa bình thường, nhà vật lý Enrico Fermi bỗng buột miệng hỏi một câu khiến cả bàn ăn im bặt. Vậy mọi người đâu cả rồi? Câu hỏi nghe như đùa ấy đến nay vẫn chưa có lời đáp, và nó trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất của khoa học hiện đại. Trong tập này, chúng ta sẽ đi qua từng lời giải nghiêm túc nhất mà con người từng nghĩ ra. Có lời giải khiến bạn thấy trái đất quý giá hơn, có lời giải khiến bạn lạnh sống lưng, và tất cả sẽ khiến bạn nhìn bầu trời đêm bằng con mắt khác. Hãy cảm nhận độ lớn của con số. Nếu mỗi giây bạn đếm một ngôi sao, đếm cả ngày lẫn đêm không nghỉ, bạn sẽ cần hơn 6.000 năm chỉ để đếm hết số sao trong ngân hà. Và ngân hà chỉ là một thiên hà cỡ trung bình. Kính viễn vọng của chúng ta ước tính vũ trụ quan sát được chứa khoảng 2.000 tỷ thiên hà. Số ngôi sao ngoài kia nhiều hơn số hạt cát trên tất cả các bãi biển của trái đất cộng lại. Đó là sân khấu mà câu chuyện hôm nay diễn ra. 30 năm trước, chúng ta chưa chắc ngoài hệ mặt trời có hành tinh nào hay không. Rồi các kính săn hành tinh ra đời, và câu trả lời đến dồn dập. Tính đến nay, con người đã xác nhận hơn 5.000 hành tinh ngoài hệ mặt trời, và dữ liệu cho thấy hành tinh còn nhiều hơn cả sao. Quan trọng hơn, một phần trong số đó nằm ở khoảng cách vừa đủ với ngôi sao mẹ, nơi nước có thể tồn tại ở dạng lỏng. Chỉ riêng trong ngân hà, số hành tinh kiểu đó có thể lên tới hàng tỷ. Năm 1961, nhà thiên văn Frank Drake tìm ra cách biến câu hỏi mơ hồ thành một phép tính. Ông trẻ nó thành từng xác suất nhỏ. Bao nhiêu sao có hành tinh? Bao nhiêu hành tinh có thể nuôi sự sống? Bao nhiêu sự sống tiến hóa thành trí tuệ? Bao nhiêu trí tuệ phát ra tín hiệu? Nhân tất cả lại, bạn có số nền văn minh đang tồn tại trong thiên hà. Điều thú vị nằm ở chỗ này. Kể cả khi bạn điền vào những con số bi quan nhất, kết quả vẫn hiếm khi bằng không. Còn một chi tiết nữa thường bị bỏ qua. Mặt trời của chúng ta là một ngôi sao trẻ. Trong ngân hà có vô số ngôi sao giống mặt trời, nhưng già hơn hàng tỷ năm. Nghĩa là nếu sự sống từng nhen nhóm quanh một trong những ngôi sao đó, nền văn minh của họ đã có khởi đầu sớm hơn. Chúng ta không phải vài thế kỷ, mà là hàng tỷ năm. Hãy nhớ rằng, loài người đi từ chiếc máy bay đầu tiên lên mặt trăng chỉ trong 66 năm. Giờ hãy tưởng tượng một nền văn minh có thêm 1 tỷ năm để phát triển. Có người sẽ nói, vũ trụ rộng thế, ai mà đi cho nổi. Nhưng phép toán nói khác. Một nền văn minh không cần công nghệ thần kỳ nào cả. Chỉ cần những con tàu chậm chạp bay bằng 1% tốc độ ánh sáng đến một hệ sao mới xây dựng, rồi từ đó phóng tiếp những con tàu khác. Cứ thế, như vết loang trên tờ giấy thấm. Các nhà khoa học đã tính, với cách lan tỏa kiên nhẫn đó, một nền văn minh duy nhất chỉ cần vài chục triệu năm để hiện diện ở mọi ngóc ngách của ngân hà. Vài chục triệu năm nghe có vẻ dài, nhưng hãy đặt nó cạnh tuổi của ngân hà, hơn 13 tỷ năm. Nếu nén toàn bộ lịch sử ngân hà vào một năm dương lịch, thì việc chiếm lĩnh toàn bộ thiên hà chỉ tốn khoảng 1 ngày, trong 365 ngày. Nói cách khác, chỉ cần một nền văn minh duy nhất, ở bất kỳ đâu, vào bất kỳ thời điểm nào trong lịch sử, quyết định lên đường, thì hôm nay dấu vết của họ phải có mặt ở khắp mọi nơi. Kể cả ngay tại đây, trong hệ mặt trời này. Vậy chúng ta thấy gì? Không, một con tàu thăm dò nào trôi qua hệ mặt trời mang dấu hiệu nhân tạo rõ ràng. Không một tín hiệu vô tuyến nào lặp lại có chủ đích. Không một ngôi sao nào bị che khuất bởi công trình khổng lồ của một nền văn minh đói năng lượng. Các cuộc rà soát hàng triệu ngôi sao gần đây đều trở về tay trắng. Và đây là điểm nhiều người hiểu nhầm. Sự trống rỗng đó không có nghĩa là cuộc tìm kiếm thất bại. Bản thân sự im lặng chính là một dữ kiện khoa học, và nó đòi được giải thích. Giờ thì bạn thấy trọn vẹn thế đối đầu. Một bên, xác suất và thời gian đều gào lên rằng họ phải tồn tại, thậm chí phải ở đây từ lâu rồi. Bên kia, bầu trời trống trơn và câm lặng. Hai vế đều dựa trên lập luận vững chắc.
và chúng không thể cùng đúng. Đó chính là nghịch lý Fermi. 7 thập kỷ qua, các nhà khoa học đã đề xuất hàng chục lời giải. Chúng ta sẽ xem xét 3 nhóm lời giải lớn nhất, theo thứ tự từ dễ chấp nhận nhất đến đáng sợ nhất. Lời giải thứ nhất nghe đơn giản đến mức dễ bị xem thường. Có thể chúng ta hiếm. Có thể phương trình kia có một mắt xích mà xác suất của nó gần bằng 0. Và may mắn thay, trái đất đã lọt qua. Nghe có vẻ tự đề cao, nhưng khi các nhà khoa học soi kỹ lịch sử của hành tinh này, họ tìm thấy một chuỗi trùng hợp dài đến mức khó tin. Hóa ra là một tấm vé số trúng liên tiếp nhiều lần. Hãy điểm vài tấm vé trúng đó. Chúng ta có một mặt trăng lớn bất thường, giữ cho trục quay trái đất khỏi lắc lư hỗn loạn. Nhờ vậy khí hậu ổn định suốt hàng tỷ năm. Chúng ta có sao mộc khổng lồ đứng ngoài xa, hút bớt những thiên thạch lẽ ra sẽ lao vào chúng ta. Chúng ta có lớp vỏ kiến tạo trượt trên nhau, hoạt động như máy điều hòa khí hậu tự nhiên. Và chúng ta có một lõi sắt nóng chảy tạo ra từ trường, tấm khiên vô hình chặn những luồng hạt chết chóc từ mặt trời. Thiếu một trong những thứ đó, có lẽ bạn đã không ngồi đây xem video này. Tấm vé khó trúng nhất có thể nằm ở chỗ khác. Sự sống xuất hiện trên trái đất khá sớm, chỉ vài trăm triệu năm sau khi hành tinh nguội đi. Điều đó gợi ý rằng sự sống đơn giản có thể không hiếm. Cái hiếm là bước tiếp theo. Những sinh vật đơn bào đã thống trị hành tinh này gần 2 tỷ năm mà không có gì thay đổi. Trước khi một sự kiện hợp nhất tế bào cực kỳ hy hữu, tạo ra loại tế bào phức tạp, làm nền cho mọi cây cối và động vật. Có thể vũ trụ ngoài kia đầy vi khuẩn. Còn những sinh vật biết ngước nhìn và đặt câu hỏi về bầu trời thì gần như không có. Các nhà khoa học gọi mắt xích gần như bất khả thi, đó là bộ lọc vĩ đại. Một cửa ải mà gần như không sinh vật nào vượt qua nổi. Nếu lời giải này đúng, thì bộ lọc nằm ở phía sau lưng chúng ta. Chúng ta là kẻ sống sót, có thể là duy nhất, của một trò chơi có tỷ lệ thắng gần bằng 0. Và nghe có vẻ ngược đời, nhưng với nhân loại, đây lại là kịch bản đáng mừng nhất. Bởi nếu cửa ải khó nhất đã ở sau lưng, thì con đường phía trước rộng mở. Hãy giữ ý nghĩ đó, vì lát nữa nó sẽ bị thách thức. Nhóm lời giải thứ hai cho rằng, người ngoài hành tinh vẫn ở ngoài đó, chỉ là hai bên chưa từng thấy nhau. Lý do đầu tiên trần trụi nhất, khoảng cách. Ngôi sao gần mặt trời nhất cũng cách hơn 4 năm ánh sáng, nghĩa là con tàu nhanh nhất loài người từng chế tạo sẽ mất hàng chục nghìn năm để bay tới. Còn những tín hiệu vô tuyến đầu tiên của nhân loại, phát đi từ khoảng 100 năm trước, đến nay mới chỉ quét qua một vùng bé xíu của ngân hà. Nếu có ai đó ở đầu kia thiên hà đang lắng nghe, họ sẽ phải đợi thêm hàng chục nghìn năm nữa mới biết chúng ta tồn tại. Lý do thứ hai tinh vi hơn, thời gian. Một nền văn minh không tồn tại mãi. Họ có thể nở rộ vài nghìn năm, vài triệu năm, rồi lụi tàn vì bất cứ lý do gì. Bây giờ, hãy hình dung hai đốm sáng lóe lên trong cùng một thiên hà, nhưng lệch nhau 10 triệu năm. Cả hai đều rực rỡ, cả hai đều cô đơn, và họ không bao giờ biết đến nhau. Có thể ngay lúc này, chúng ta đang sống giữa những phế tích vô tuyến của các nền văn minh đã tắt từ trước khi khủng long xuất hiện. Lý do thứ ba khiêm tốn hơn về phía chúng ta. Có thể chúng ta đang nghe sai kênh. Nhân loại chủ yếu lắng nghe sóng vô tuyến, thứ công nghệ mà chính chúng ta cũng đang dần rời bỏ chỉ sau một thế kỷ sử dụng. Một nền văn minh đi trước hàng triệu năm, có thể liên lạc bằng phương thức mà vật lý của chúng ta còn chưa gọi tên. Tình cảnh này giống một bộ lạc biệt lập đốt lửa trên đồi và kết luận thế giới không có ai, trong khi ngay dưới chân đồi, hàng tỷ tin nhắn đang chạy qua những sợi cáp quang mà họ không hề biết là tồn tại. Và còn một khả năng làm tổn thương lòng tự trọng của loài người. Có thể họ biết chúng ta ở đây, họ chỉ không quan tâm. Một đàn kiến sống cạnh xa lộ không có khái niệm gì về xa lộ, về những cỗ xe gầm rú lướt qua hay về nền văn minh đã xây ra nó. Và ngược lại, chẳng người lái xe nào dừng lại để trò chuyện với đàn kiến. Nếu khoảng cách trí tuệ giữa hai nền văn minh đủ lớn, thì im lặng không phải là bí ẩn, là điều hiển nhiên. Nhưng lời giải lạnh gáy nhất trong nhóm này mang tên khu rừng tối. Hãy tưởng tượng vũ trụ như một khu rừng đêm, nơi mọi thợ săn đều rình rập trong bóng tối. Bạn không biết kẻ khác thiện hay ác, và bạn không có cách nào kiểm chứng trước khi quá muộn. Trong khu rừng đó, kẻ nào cất tiếng gọi, kẻ đó tự lộ vị trí của mình. Chiến lược sống sót duy nhất là im lặng tuyệt đối. Nếu giả thuyết này đúng, vũ trụ có thể đông đúc hơn ta tưởng rất nhiều. Chỉ là tất cả đều đang nín thở. Bây giờ,
Hãy quay lại ý nghĩ dễ chịu ở chương 4, rằng cửa ải khó nhất đã nằm sau lưng chúng ta. Có một cách đọc khác của toàn bộ câu chuyện, và nó không dễ chịu chút nào. Nếu các hành tinh giống trái đất nhiều đến vậy, nếu sự sống hình thành dễ đến vậy, nếu tiến hóa sớm muộn cũng tạo ra trí tuệ, thì lẽ ra thiên hà phải chật kín những nền văn minh già hơn ta hàng tỷ năm. Nhưng không có ai. Vậy thì có thể mọi mắt xích phía trước đều dễ. Và cái cửa ải gần như bất khả thi kia, cái bộ lọc vĩ đại ấy vẫn chưa xuất hiện, đang đợi ở phía trước. Bộ lọc phía trước có thể mang hình hài gì? Không ai biết chắc, nhưng có một điểm chung đáng chú ý. Mọi nền văn minh đủ thông minh để vươn ra vũ trụ, cũng đồng thời đủ thông minh để tự kết liễu mình. Năng lượng đủ mạnh để đẩy một con tàu liên sao, cũng đủ mạnh để san phẳng một hành tinh. Công nghệ đủ khôn để tự vận hành, cũng có thể vượt khỏi tầm kiểm soát của người tạo ra nó. Có thể mọi nền văn minh đều chạm tới đúng ngưỡng cửa này. Ngưỡng mà sức mạnh tăng nhanh hơn sự khôn ngoan, và không ai bước qua được. Giả thuyết này dẫn tới một hệ quả kỳ lạ bậc nhất trong khoa học. Nếu ngày mai, các nhà khoa học công bố tìm thấy vi khuẩn trên sao Hỏa, cả thế giới sẽ ăn mừng. Nhưng theo logic của bộ lọc, đó có thể là tin xấu. Vì mỗi lần ta phát hiện sự sống hình thành dễ dàng ở nơi khác, ta lại loại bỏ được một cửa ải ở phía sau, và xác suất rằng bộ lọc nằm ở phía trước chúng ta lại tăng lên. Sự sống ngoài kia càng phổ biến, tương lai của chính chúng ta càng đáng ngờ. Ít có phát hiện nào trong khoa học lại mang hai bộ mặt trái ngược đến thế. Nhìn qua lăng kính đó, sự im lặng của bầu trời không còn là một bí ẩn thiên văn nữa. Nó giống một lời nhắc. Có thể ngoài kia từng có những nền văn minh đi đến đúng chỗ chúng ta đang đứng, cũng nhìn lên bầu trời của họ, cũng tự tin về tương lai của mình. Và rồi không ai trong số họ để lại nổi một tiếng vọng. Không ai biết kịch bản này có đúng hay không, nhưng chỉ riêng việc nó khả dĩ đã đủ để câu hỏi của Fermi vượt ra khỏi thiên văn học và trở thành câu hỏi về số phận của chính loài người. Trước những khả năng đáng sợ đó, loài người đã làm điều duy nhất mình có thể làm: lắng nghe. Suốt hơn 60 năm, những chiếc kính vô tuyến khổng lồ, có chiếc rộng bằng cả một thung lũng, đã hướng về các vì sao và chờ đợi. Các chương trình tìm kiếm quét qua hàng triệu tần số mỗi giây, sàng lọc tiếng ồn của vũ trụ để tìm một mẫu hình nào đó không thể là tự nhiên. Một nhịp lặp lại, một chuỗi số nguyên tố, bất cứ thứ gì cho thấy có một trí tuệ đứng sau. Và có một đêm, vũ trụ suýt trả lời. Tháng 8 năm 1977, một kính vô tuyến ở Mỹ thu được tín hiệu mạnh gấp 30 lần nhiễu nền, kéo dài đúng 72 giây, nằm sát tần số phát xạ của hydro, tần số mà nhiều nhà khoa học cho là kênh liên lạc tự nhiên nhất giữa các vì sao. Nhà thiên văn Trực hôm ấy sửng sốt đến mức khoanh tròn dãy số trên bản in và viết vào lề đúng một chữ. Người ta đã chĩa kính về vùng trời đó hàng trăm lần kể từ ấy. Tín hiệu không bao giờ lặp lại. Rồi năm 2017, lần đầu tiên trong lịch sử, một vật thể từ ngoài hệ mặt trời bay xuyên qua sân nhà của chúng ta. Nó dài và dẹt một cách bất thường, xoay lộn theo cách hiếm thấy, và khi rời đi, nó tăng tốc nhẹ mà không để lại đuôi khí như sao chổi. Đa số các nhà khoa học cho rằng đó là một tảng đá liên sao tự nhiên với vài đặc tính lạ. Số ít, trong đó có một giáo sư của Đại học Harvard, công khai đặt câu hỏi liệu nó có phải sản phẩm nhân tạo. Tranh cãi chưa ngã ngũ. Nhưng vị khách ấy nhắc chúng ta một điều: những kẻ lạ mặt từ các vì sao khác là có thật, và chúng vẫn đang ghé qua. Cuộc tìm kiếm hôm nay đã bước sang một giai đoạn khác hẳn. Kính viễn vọng James Webb có thể phân tích ánh sáng xuyên qua khí quyển của những hành tinh cách xa hàng trăm năm ánh sáng, tìm dấu vết của oxy, của khí metan, những hợp chất mà trên trái đất phần lớn do sự sống tạo ra. Thế hệ kính tiếp theo còn tham vọng hơn. Chúng sẽ tìm cả dấu hiệu của công nghệ, ánh đèn của các thành phố về đêm, khí thải công nghiệp trong bầu trời của một thế giới khác. Lần đầu tiên chúng ta có công cụ để bắt quả tang một nền văn minh đang hoạt động. Nghe qua 60 năm tìm kiếm trắng tay, bạn có thể nghĩ cuộc săn đã thất bại. Nhưng hãy nhìn con số này. Một nhóm nghiên cứu từng tính toán rằng nếu ví toàn bộ không gian tín hiệu cần rà soát như các đại dương của trái đất, thì tất cả những gì nhân loại đã kiểm tra được cho đến nay chỉ tương đương một cốc nước. Múc một cốc nước lên, không thấy con cá nào, và kết luận đại dương không có cá. Đó chính là vị trí thật của chúng ta lúc này. Cuộc tìm kiếm chưa thất bại. Nó gần như còn chưa bắt đầu. Sau tất cả,
Câu hỏi của Fermi dồn mọi lời giải về hai khả năng cuối cùng. Hoặc chúng ta là trí tuệ duy nhất trong vũ trụ này, hoặc không phải. Một nhà văn từng nói rằng, cả hai ý nghĩ đó đều đáng kinh ngạc như nhau. Và ông nói đúng, không có phương án nào bình thường cả. Không có phương án nào cho phép bạn nhìn bầu trời đêm, rồi nhún vai bước đi. Nếu chúng ta thật sự một mình, thì hãy dừng lại một giây để cảm nhận điều đó. Trong 2.000 tỷ thiên hà, giữa số ngôi sao nhiều hơn cát trên mọi bãi biển, chỉ có duy nhất một hạt bụi xanh biết suy nghĩ. Mọi bản nhạc từng được viết, mọi câu hỏi từng được đặt ra, mọi ánh mắt từng ngước nhìn các vì sao, tất cả chỉ tồn tại ở đây. Khi đó, trái đất không còn là một hành tinh nhỏ bé tầm thường nữa. Nó là nơi duy nhất mà vũ trụ tự nhìn thấy chính mình. Và gìn giữ nơi này trở thành trách nhiệm lớn nhất từng đặt lên một giống loài. Còn nếu chúng ta không một mình, thì ở một nơi nào đó ngoài kia, quanh một ngôi sao mà bạn có thể đang nhìn thấy tối nay, một sinh thể khác cũng đang ngước lên bầu trời của họ, cũng đếm những chấm sáng, cũng thấy im lặng và cũng hỏi đúng một câu: mọi người đâu cả rồi? Hai kẻ xa lạ, cách nhau 1000 năm ánh sáng, chưa từng gặp và có thể không bao giờ gặp, nhưng cùng chia sẻ một nỗi cô đơn. Nghĩ theo cách đó, sự im lặng của vũ trụ bỗng bớt lạnh lẽo đi một chút. Câu hỏi buột miệng trong một bữa trưa cách đây hơn 70 năm, đến nay vẫn treo lơ lửng trên đầu chúng ta mỗi đêm trời quang. Có thể thế hệ của bạn sẽ là thế hệ đầu tiên nghe được câu trả lời. Cũng có thể sự im lặng sẽ kéo dài thêm 10.000 năm nữa. Bạn nghiêng về lời giải nào? Chúng ta hiếm, họ đang ẩn mình, hay cửa ải khó nhất vẫn đợi phía trước? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Và lần tới, khi ngước nhìn trời đêm, hãy nhớ rằng bạn đang nhìn vào câu hỏi lớn nhất chưa có lời đáp của nhân loại. Hẹn gặp lại trong tập sau của Hố Đen Tri Thức.